Ở cung Bùa, vua Cơ Ma bắt tên từng làm trò vạch mặt U Hoa. Hắn ta được một người nào đó kể rằng Vương Phi có một đứa con với tướng quân. Vua Cơ Ma tức giận giết chết hắn. Ở nhà lao trong núi Sumi, Mâu Song kể chuyện về tướng quân Heimunsu. Ông ấy chiến đấu mạnh như một con mãnh hổ, nhưng rồi vẫn bị bắt vì không thể lấy một trọi 100. Cuối cùng ông bị giam ở thành Hiên Thô. Lúc đó tiểu thư U Hoa có thai với tướng quân Heimunsu, rồi hết xỉu cũng là hết chuyện. Tướng quân kích động hỏi nàng có thai với tướng quân thật sao? Có thật không? Ông không ngờ nàng lại có thai với mình. Thương đoàn Tochi buôn lậu muối suốt nhiều năm, đó là nguồn thu nhập chính của ông ta. Susono lên kế hoạch ngăn chặn việc hắn ta buôn bán muối và giành lại độc quyền từ hắn ta. Cha cô căn dặn cô làm vừa phải thôi, nếu ép hắn quá hắn sẽ đánh trả lại con. Rồi đại nhân Yên Tha Ban tới cung gặp thần nữ. Tiểu thư Susono cũng muốn vào đó tham quan. Tộc trưởng Yên Tha Ban sẽ được biết kiến nhà vua Cơ Ma, xem ông giành được gì từ bệ hạ. Rồi thần nữ gặp mặt tiểu thư Susono. Nàng có khuôn mặt của một đế vương, nhưng đáng tiếc nàng lại là phụ nữ. Tộc trưởng Yên Tha Ban tham kiến nhà vua Cơ Ma, xin thỉnh an bệ hạ. Vua Cơ Ma hỏi người đang toan tính gì khi ngươi là một nhà buôn lớn, muốn được làm ăn với ta. Tộc trưởng Yên Tha Ban muốn biến Keju thành trung tâm tình báo, cung cấp thông tin cho vua Cơ Ma. Người sông Lu bị ép phải kết thân với nhà Hán, nhưng thực ra họ chưa bao giờ muốn vậy. Thần đã đi khắp nơi và biết rất nhiều điều. Thần muốn cung cấp thông tin đó cho bệ hạ. Nó sẽ rất có giá trị cho Bô chúng ta. Đổi lại ngươi muốn gì ở ta? Đại nhân Yên Tha Ban muốn được độc quyền giao thương buôn bán giữa Bô và nhà Hán. Được ta đồng ý đội ơn bệ hạ. Con Susono trong cung đi lại lung tung tham quan, rồi vô tình nhìn thấy Deso đang luyện kiếm thuật. Thấy có người theo dõi, Deso bắn một mũi tên tới chỗ Susono làm cô giật cả mình. Deso kề kiếm vào cổ cô, tại sao lại rình mò ta? Thấy tên này sỉ nhục mình, Susono đẩy hoàng tử ra còn định quyết chiến một trận sống còn. Deso rất thích thú với người con gái này, xem tài nghệ nàng thế nào. Hai bên giáp lá cà. Susono sút cho Deso một cái, nàng giỏi đấy. Cuối cùng Deso không nương tay nữa, rồi hắn ta còn bay qua người cô một lần. Sau đó các thần nữ tới giải quyết hiểu lầm giữa hai người họ. Susono mèo biết đây là hoàng tử Deso, xin hoàng tử tha lỗi. Nhìn bóng lưng cô rời đi, Deso đã có cảm tình với người con gái này. Còn Jumong sau khi được bố ông chăm sóc đã tỉnh lại. Jumong vẫn còn đau hỏi tại sao ta lại nằm ở đây, đây là đâu? Bên ngoài đám người của Nazo đang tích cực tìm kiếm Jumong. Mâu Song và Maji nói dối không nhìn thấy, không biết huynh ấy. Jumong chưa từng phải trải qua cực khổ như này bao giờ, tất cả là do ta. Đừng nghĩ lại chuyện quá khứ nữa. Khi bị đuổi ra khỏi cung, tiểu nữ giận hoàng tử lắm. Giờ tiểu nữ biết đó là lỗi của mình vì đã không từ chối rõ ràng. Ta xin lỗi, hãy tha lỗi cho ta. Ta không quay về cung được, ta bị đuổi rồi. Giờ ta không còn là hoàng tử nữa. Maji lo lắng vì rất nhiều người đang tìm kiếm Jumong, có lẽ huynh ấy gây ra tội gì đó. Sau đó Jumong tỉnh lại và ra ngoài. Jumong cảm ơn các huynh đệ tương lai đã cứu mạng mình. Nhiều người đang tìm huynh làm đó, hãy biến đi để tránh liên lụy đến chúng tôi. Jumong muốn ở lại đây làm việc. Biết tin con trai bị thương, U Hoa lo lắng và có nhiều người đang tìm kiếm nó. Deso mặc dù chưa thấy Jumong đâu căn dặn tiếp tục tìm kiếm. Hoàng hậu muốn Deso kết hôn với con gái tể tướng Hokchi. Deso từ chối vì đã thích Susono mất rồi. Hẹn ngày nào sẽ dẫn cô tới vấn an mẫu hậu. Thương đoàn Susono muốn mua chuộc Mofanmo vì bí kíp luyện thép tốt. Cha U Thế Diễn không chuẩn đã bị đánh cho một trận. Bố ông đưa Jumong tới chỗ thương nhân Tochi. Anh muốn xin làm việc cho hắn. Khi kiếm công ăn việc làm, Jumong ngay lập tức được Han đang dẫn đi tới chỗ con thuyền nơi Tochi vừa mới mang muối lậu về. Khi bọn họ đang bốc hàng thì đám người Susono tập kích bất ngờ, cơn mưa tên lửa trút xuống khiến quân Tochi thiệt hại nặng nề. Rồi hai bên ngay lập tức giáp lá cà. Susono vô tình nhìn thấy Jumong đang giết người của mình. Tochi bị U Thê đánh bại và có nguy cơ bị giết. Nhưng hôm nay Jumong cứu Tochi một mạng rồi bọn họ rút lui. Vết thương hắn ta không nghiêm trọng. Tochi cảm ơn Jumong vì ơn cứu mạng, sẽ không bao giờ quên ân huệ này. Lệnh Han đang điều tra xem ai đứng sau những kẻ đó. Susono không tin được Jumong lại làm việc cho một tên cặn bã như Tochi. Cô còn thấy hắn ta ngu ngốc nhưng có gì đó rất lạ. Jumong đã phá hỏng việc của Susono. Han đang đã điều tra ra thương đoàn Yên Tha Ban đứng sau chuyện này. Ông ném cho bộ ba Maji Hokbo ít tiền kêu họ đi bắt cóc tiểu thư Susono. Mặc dù trong lòng không muốn, nhưng vì bu ông nên họ quyết định làm. Susono đang ngủ cuối cùng bị Hokbo bịt miệng khống chế. Khi thương đoàn biết chuyện thì muộn rồi, Susono đã bị mang đi. Yên Tha Ban quyết định thỏa hiệp với Tochi để cứu con gái. Susono bị giam và bị bịt miệng rồi còn bị tát một cái. U Thê mang quân tới, còn sao ông tới đàm phán với Tochi? Hãy bảo Yên Tha Ban tới đây quỳ xuống trước mặt ta. Nếu không tới trước trời sáng con gái hắn ta sẽ chết. Jumong lo cho tiểu thư Susono. Thế là nhân lúc bộ ba Maji đi vắng, Jumong tới giải cứu tiểu thư Susono. Tiểu thư vẫn chưa tin vào người như Jumong. Sao ông trở về truyền lời cho tộc trưởng Yên Tha Ban?
hắn ta bắt ông tới đó quỳ xuống trước mặt lão. Tộc trưởng Yên Tha Ban sẵn sàng làm tất cả để cứu tiểu thư Susono. Du Mông tranh thủ, anh em Ui đi nhậu thì lèn vào cứu tiểu thư Susono. Nhưng cô chưa thực sự tin tưởng Du Mông và muốn chờ người của cha tới giải cứu. Nhưng rồi cuối cùng, Du Mông cũng đã thuyết phục được đưa cô ra ngoài. Du Mông ở lại ngăn cản bộ ba Maji đuổi theo cô. Anh còn kéo chân Ui cho tiểu thư chạy trước. Tiểu thư Susono bị Ui truy đuổi, tạm thời núp để cắt đuôi được Ui. Bị tiểu thư Susono cắt đuôi, Ui quay lại chỗ Du Mông. Bị phản bội nên Du Mông bị bộ ba Maji đánh trong một trận thừa sống thiểu chết. Khi Hokbo định giết Du Mông thì Buông tới ngăn cản. Các huynh không được giết huynh ấy, vì huynh ấy là hoàng tử của Bo đó. Bộ ba Maji không tin vào tai mình, đây là hoàng tử Du Mông đó. Sau đó bộ ba Maji bàn riêng, họ quyết định đi theo Du Mông tìm một cuộc sống mới. Sau đó Yên Tha Ban tới chỗ Tochi để đàm phán. Maji và Hokbo quỳ xuống xin lỗi hoàng tử Du Mông. Xin lỗi vì không nhận ra người. Ta không còn là hoàng tử nữa rồi, ta cũng không khác các huynh đâu. Biết Yên Tha Ban đã tới, chuyện tiểu thư biến mất sẽ sớm bị lộ. Bộ ba Maji quyết định đưa Du Mông tới nơi nào đó an toàn. Buông sẽ ở lại để chăm sóc các em. Yên Tha Ban ngồi trước mặt Tochi đàm phán. Người muốn gì nào? Các người đã khiến ta chịu nhiều đau khổ, hãy trả cho ta số lúa gấp 5 lần số muối ta bị cướp bởi các người, và phải bò giữa hai chân của ta. Hai bên rút kiếm chuẩn bị quyết chiến, nhưng rồi họ cũng thu kiếm lại. Yên Tha Ban chấp nhận tất cả, nhưng muốn nhìn thấy con gái trước. Tochi liền sai Han đang đưa con bé tới. Khi đến nơi thì phát hiện ra cô biến mất rồi. Tochi khi biết tiểu thư Susono biến mất thì hắn ta giảm nhẹ điều kiện, kêu Yên Tha Ban cút khỏi Buâu, nhường lại các mối làm ăn cho hắn. Yên Tha Ban không chấp nhận vì điều kiện hắn đưa ra quá đáng. Ông đành bỏ mặc con gái ở đó. Hắn đang bị Tochi tát cho một cái, rồi bị hành cho một trận thê thảm. Tochi sai người bắt Buông tới. Cô bị hắn ta tát cho một cái. Bọn kia đâu hết rồi, anh trai, rồi ba huynh của nàng đâu? Buông bị hắn ta đánh cho thảm, rồi hắn ta kêu người đi tìm bọn chúng về đây. Sao ông cảm nhận được đã có chuyện xảy ra với tiểu thư? Tochi vội vàng thay đổi điều kiện. Tôi tin tiểu thư đã trốn thoát. Rồi Susono xuất hiện làm cho họ bất ngờ. Nhìn thấy con gái bình an, Yên Tha Ban vui mừng hớn hở, mọi việc đều ổn rồi. Sa ông và Ute khen tiểu thư thông minh tài giỏi. Cô kể lại chuyện chính Du Mông đã cứu cô. Huynh ấy giúp con vì huynh ấy nợ con. Sa ông cảm nhận được Du Mông là một người tử tế. Cô lo cho sự an toàn của Du Mông. Nhân cơ hội này Sa ông muốn đi tiêu diệt bọn Tochi. Nhưng Yên Tha Ban cảm nhận giờ không phải là lúc thích hợp. Xung đột có thể leo thang vượt ngoài tầm kiểm soát. Bộ ba Maji, Du Mông tới nhà lao ở núi Sumi để giúp anh được an toàn. Họ đối xử với Du Mông như sư huynh. Mâu Song không tiếp người lạ tới đây, kêu họ đi đi. Họ van xin Mâu Song cho Du Mông ở lại để trốn, còn bộ ba kia sẽ tự lo cho mình. Maji vẫn giữ kín danh tính cho Du Mông, nói không biết huynh ấy là ai, nhưng sẵn sàng đánh cược cả cuộc sống này cho huynh ấy. Mâu Song đưa Du Mông vào chỗ tướng quân Hemunsu trốn tạm. Mâu Song hy vọng Du Mông có thể làm quen với tướng quân. Ông kêu Du Mông qua đây ngồi đi, đừng đứng nữa, mỏi chân lắm. Nhà vua Cơm Oa cho gọi hai hoàng tử tới xưởng rèn. Mo Phan Mo lại một lần nữa thất bại trong việc làm ra kiếm thép tốt. Mo Phan Mo muốn từ quan về ở ẩn vì sợ không gánh vác được trách nhiệm tin ra bí kíp luyện thép tốt. Vua Cơm Oa kêu ông hiến dâng bản thân vì nhiệm vụ cao quý, hãy tự tin lên và làm việc đi. Ông cho Deso, ông Phô tự do ra vào xưởng rèn. Vua Cơm Oa giao cho Deso thu thập thông tin tình báo về nhà Hán, các nước và bộ tộc láng giềng. Ông kêu Deso tới thương đoàn Yên Tha Ban lấy thông tin. Còn ông Phô cùng với tướng Hốc Chi đi thị sát tình hình luyện tập của binh sĩ. Hoàng hậu cảm thấy vui vì chí ít Vua Cơm Oa giao cho hai con của bà nhiệm vụ quan trọng. Ông Phô vẫn chưa tìm được Du Mông, kêu ông Phô theo dõi Uwa. Ở trong nhà lao tại núi Sumi, Du Mông tiếp tục được Mâu Song chỉ dạy võ nghệ. Võ công của Du Mông tiến bộ thân sâu, khiến cho Mâu Song cũng không còn gì để dạy nữa. Rồi Mâu Song lại đưa Du Mông vào đại lao nghỉ ngơi. Ngươi vừa học đánh kiếm à? Vâng. Ngươi muốn học cái gì? Tôi học võ thuật để có thể bảo vệ bản thân. Có lẽ ngươi có nhiều kẻ thù lắm nhỉ, nên mới phải trốn ở đây. Tại sao ngươi lại ở đây? Hãy cứ tâm sự với ta. Hãy kể cho ta câu chuyện của ngươi đi, vì ngươi đang ở nhớ nhà của ta mà. Tôi bị cha bỏ rơi vì phạm tội, còn hai huynh chỉ muốn tôi chết. Huynh đệ tương tàn thật bất hạnh. Còn ông tại sao bị giam ở đây? Trước khi vào đây ông làm gì? Ngươi đã bao giờ nghe về quân Damun chưa? Chưa, ta đã đoán được người dân Bồ đã quên quân Damun rồi. Họ là lực lượng kháng chiến chống lại nhà Hán và muốn khôi phục lại vinh quang của Châu Sơn Cổ. Ta chính là một người trong đội quân Damun đó. Thương đoàn Yên Tha Ban thu được rất nhiều thông tin tình báo. Sau đó Deso tới đây để hợp tác với thương đoàn về thông tin tình báo. Tiểu thư Susono xin người thử lỗi vì đã phạm thượng. Yên Tha Ban kể câu chuyện thực sự, tôi cũng không hiểu lắm. Lấy thông tin xong Deso trở về và hẹn gặp lại. Yên Tha Ban cảm thấy cuộc gặp này rất thú vị. Ông mến Deso và muốn cả Susono cho hoàng tử để mai kia lên làm quốc trưởng.
Susono không phục vì hắn ta quá kiêu ngạo. Bộ ba Maji và Jumong đã chạy trốn rồi. Tochi đang tìm kiếm bọn chúng khắp nơi. Ở trong đại lao, Jumong được Maji phục vụ đến tận răng và còn mang cho Jumong sách học võ thuật. Jumong mời phụ thân ăn đùi gà nhưng ông không ăn. Ông kêu anh cho mình thêm một ly. Hãy kể cho tôi nghe về đội quân Damun đi. Họ đã đánh đuổi đội quân nhà Hán bằng kiếm thép. Như thế nào? Ông có biết dùng kiếm không? Vậy ngươi có biết sức mạnh thanh gươm nằm ở đâu không? Nó nằm ở ý nguyện dâng hiến cuộc đời vì sự tự do của dân tộc. Vậy tại sao quân Damun đã biến mất khỏi tâm trí mọi người? Bọn họ đã thua quân Hán sao? Quân Damun bị tiêu diệt là vì sự ngu ngốc của ta. Ngay trước cuộc chiến với nhà Hán, ta đã quyết định nóng vội và rơi vào bẫy của nhà Hán. Vì lỗi của ta, quân Damun đã bị tiêu diệt. Rồi ta mất đi đôi mắt của mình và người phụ nữ trong trái tim ta. Ta đã kể với ngươi tại sao ta lại bị giam ở đây, nhưng thực ra ta biết ta bị giam ở đây vì ta muốn thế. Ta xứng đáng bị trừng phạt vì đã phá hỏng sự nghiệp của đời ta. Ở chỗ Tochi, bố ông tiếp tục bị đánh. Ui muốn cứu cô ấy lắm rồi nhưng bị hai huynh ngăn cản. Giờ không phải lúc giết hắn. Mâu Song tới báo cho Mu Đốc người hầu của Uwa, Jumong đang ở đại lao. Uwa nhanh chóng lên đường tới gặp con. Nazo vẫn bám theo Uwa mọi lúc. Uwa tới nhà tù thăm Jumong. Jumong theo sách luyện võ tiến hành luyện tập, nên nó đi, ngươi đã ở với ta sẽ dạy cho ngươi. Ông bị mù làm sao có thể dạy được? Đối với người mù mọi giác quan sẽ vô cùng thính nhạy, nó còn tốt hơn hai mắt. Sau đó Mâu Song kêu anh ra ngoài gặp Vương Phi Uwa. Nghe thấy tiếng phu nhân Uwa, tướng quân tới gần muốn nghe rõ hơn. Uwa lòng yên tâm hơn, bà kêu anh cẩn thận, hãy tự chăm lo cho mình rồi rời đi ngay. Nghe bóng hình người thương rời đi, tướng quân đau đớn. Sau khi biết Jumong ở nhà lao dưới núi Sumi, ông Phô lên kế hoạch giết Jumong. Hoàng hậu tới gặp vua Kurma. Bà hỏi người có biết một đại lao bí mật ở Bo không? Ông liền gọi đại sứ giả tới. Đại sứ giả thừa nhận, làm cho vua Kurma tức giận hỏi người giam ai ở đó. Đó là những kẻ phản quốc. Vua Kurma muốn đích thân tới đó. Đại sứ giả và thần nữ lo lắng, nếu bệ hạ nhìn thấy tướng quân còn sống thì làm sao đây? Họ muốn ngăn chặn hai người họ gặp nhau bằng mọi giá. Sau đó tướng quân dạy cho Jumong kiếm thuật. Jumong ngây người khi chứng kiến võ công của phụ thân. Anh chưa từng thấy ai giỏi như phụ thân. Anh muốn trở thành người giỏi kiếm thuật như phụ thân. Rồi ông kêu anh ngồi gần đây. Ông sờ mặt Jumong xem anh có khuôn mặt như thế nào. Ông kêu quay lưng lại. Ông tiếp tục sờ khắp người Jumong rồi nói, xương người yếu lắm. Nhân lúc Jumong không để ý, ông tung anh một chưởng, rồi kêu anh ngừng thở xem thế nào. Vài chục giây sau Jumong thét lên rồi ngất đi. Khi Mâu Song vào một lúc thì Jumong ho vài cái rồi tỉnh lại. Ta làm vỡ lớp phong ấn bên trong, chính là một số âm huyệt giúp khí huyết dễ lưu thông. Nếu luyện tập thường xuyên, ngươi có thể tự bảo vệ mình. Teso lệnh chuẩn bị sát thủ để đi giết Jumong. Teso sẽ trực tiếp đi giết Jumong. Còn thần nữ quyết định cho bệ hạ gặp tướng quân. Vì tướng quân đã bị mù và đã mất đi hết sức mạnh rồi. Bệ hạ cũng không còn là thái tử của 20 năm trước, người sẽ xử lý sáng suốt. Hãy làm theo lời ta. Nếu tướng quân còn sống thì hai người họ phải gặp nhau. Ui vẫn còn cay Jumong lắm. Vì Jumong mà bố ông một lần nữa phải chịu khổ sở. Tất cả là lỗi tại ta. Ui đề nghị Jumong đấu với hắn một trận để xả giận. Đây là cơ hội để Jumong kiểm tra năng lực của mình, xem khi thực chiến sẽ thế nào. Hai bên sau đó giáp lá cà. Ui bay lên sút một cái Jumong sấp mặt. Sau đó anh đứng dậy rồi chiến tiếp. Jumong tóm tay Ui, sau đó tung cú sút làm cho Ui té sấp mặt. Hokbo và Maji không ngăn cản, hai người họ tiếp tục lao vào đánh nhau. Jumong xin họ thông cảm cho mình, hứa sẽ giải quyết ổn thỏa. Võ công của Ui không phải dạng tầm thường đâu. Ấy vậy mà Jumong đánh bại được hắn. Sau khi được phụ thân phá cho phong ấn, Jumong cảm thấy nhẹ nhõm hẳn, sức mạnh nằm hết ở đôi tay này. Vua Kurma tới thăm Uwa. Khi bà đang nhớ tới Jumong, nhìn sắc mặt bà u ám. Điều vua Kurma lo lắng đó chính là nàng đó. Vua Kurma động viên Uwa hãy yên tâm, đừng lo lắng cho nó. Biết phu quân của mình lại tới chỗ Uwa. Hoàng hậu căn dặn ưng phô phải giải quyết thật gọn gàng, đừng để như lần trước, đừng để ai biết chuyện, trả lại cho Uwa tất cả đắng cay của cuộc đời. Một phần Mâu làm riêng cho hai anh em Deso, mỗi người một thanh kiếm, tiện thể ông hỏi thăm xem Jumong thế nào rồi. Một phần Mâu ngao ngán, hoàng tử chẳng hiểu gì về thế sự cả, đi đâu không biết nữa. Sau đó Deso kéo sát thủ tới núi Sumi để giết Jumong. Và cùng lúc đó, nhà vua Kurma cũng chuẩn bị lên đường tới đó, thần nữ cũng đi cùng. Ở bên trong đại lao, tướng quân đang hướng dẫn Jumong ngồi thiền, còn Deso bắt đầu dẫn quân vào trong đại lao, giết sạch tất cả. Jumong cảm nhận được nguy hiểm đang đến, hai anh em kéo quân tới, giết sạch hết tất cả tù nhân đang bị giam giữ ở bên trong. Bọn sát thủ bên ngoài chờ sẵn, giết sạch tất cả những ai trốn thoát khỏi nhà lao. Jumong lo lắng lần này đời mình xong rồi, tướng quân động viên không chạy được đâu, phải chiến đấu thôi. Deso ông phồ chạm mặt Jumong, hắn ta bỏ khăn che mặt xuống nở nụ cười nham hiểm. Hôm nay sẽ là ngày giỗ của ngươi, mối nhân duyên chúng ta kết thúc tại đây. Rồi hai bên ngay lập tức giáp lá cà. Được rồi, video này kết thúc ở đây thôi. Đêm đã khuya, mắt cũng đã mờ rồi, mình đi ngủ tí đã.
Khi ngủ dậy, mình sẽ tiếp tục làm video cho các bạn xem. Các bạn hãy ủng hộ cho mình bằng việc like và đăng ký nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào video ở phần 5.